Đi xem concert Blackpink, fan quốc tế phát lú vì Blink Việt Nam hát điệp khúc lạ. Vào tối ngày hôm qua, hàng chục ngàn khán giả đã có mặt tại sân vận động Mỹ Đình để xem màn biểu diễn cực cháy của nhóm nhạc Blackpink, trong đó có không ít khán giả là Blink nước ngoài như Trung Quốc hay Thái Lan. Bên cạnh ấn tượng bởi bốn cô nàng trong nhóm nhạc đen hồng, thì nhiều fan quốc tế đi xem Blackpink tại Hà Nội còn vô cùng thắc mắc, không hiểu Blink Việt Nam hát điệp khúc gì trong phần solo của Jisoo, nghe như một lời hát của ca khúc Flower khiến họ phải đặt dấu 3 chấm to đùng. Không chỉ đội nón lá, nói tiếng Việt mà bốn thành viên nhóm nhạc Blackpink còn nhảy theo vũ điệu của ca khúc Si Tình của Hoàng Thùy Linh, khiến khán giả như bùng nổ, đốt cháy sân khấu cùng những tiếng hò reo không ngừng nghỉ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi Tin Nhanh Official. Đừng quên ấn đăng ký để theo dõi nhiều tin mới mỗi ngày nhé.